Xin chào tất cả quý vị, chúc cho quý vị có một ngày mới nhiều sức khỏe. Thưa quý vị, hôm nay là tiết Thanh Minh, tháng này là tháng Thanh Minh và tôi đang có mặt trong nghĩa trang Quân đội Biên Hòa xưa, nay là nghĩa trang nhân dân Bình An quý vị. Và đây chính là nghĩa Dũng Đài. Và sau khi thắp một nén hương ngay chỗ vị trí nghĩa Dũng Đài, tôi sẽ đưa quý vị vào trong đây. Hồi trước giờ đi vào trong đây cũng mấy lần nhưng mà chưa quay một cái thước phim nào ở bên trong quý vị. Bên trong nghĩa Dũng Đài đây quý vị, đây là biểu tượng vành khăn tang, ở giữa có một cái đài cao và theo tư liệu ngày xưa nói đây chính là một cái thanh gươm, và cái đài ở giữa này cũng rất là cao, nghe nói là cao khoảng 43 mét, nhưng mà cái tháp ở giữa này nó đã bị cắt ngắn rồi quý vị. Nghĩa trang này được xây dựng từ giai đoạn năm 1966 năm 1967 đó quý vị. Còn đây là biểu tượng vành khăn tang đây quý vị. Đây là một cái tường thành hình tròn rất là dày quý vị. Tôi nghĩ ở bên trong đó là kiến trúc rỗng nha. Ở bên ngoài đó là họ đổ bê tông cốt thép theo kiểu hình tròn. Đó, đây là cái vị trí trung tâm của nghĩa trang Quân đội Biên Hòa xưa. Người ta gọi là nghĩa Dũng Đài. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ ra nơi an nghỉ của các cái sĩ quan cấp tướng. Xem dịp Thanh Minh này có ai đến viếng không ha quý vị. Sẵn đây cũng xin cung cấp một vài cái thông tin từ cái thời chiến tranh tại Việt Nam quý vị. Có thể coi chiến tranh tại Việt Nam là một trong những cái cuộc chiến tranh đầu tiên trên thế giới có sự tham gia của một cái lực lượng trực thăng với quy mô rất lớn quý vị. Và đây cũng là lần đầu tiên mà Mỹ cái thử nghiệm cái chiến thuật là trực thăng vận trong cái chiến tranh tại miền Nam Việt Nam. Và theo những cái tư liệu mà tôi tìm hiểu được đó quý vị, trong suốt cái chiều dài của cuộc chiến tại miền Nam Việt Nam, quân đội Hoa Kỳ đã mang sang chiến trường miền Nam khoảng hơn 7.000 chiếc máy bay trực thăng UH-1. Trong đó là cái loại trực thăng UH-1H là có số lượng lớn nhất với khoảng là 3.375 chiếc. Và trực thăng UH-1 cũng đã trở thành một cái xương sống của không quân Việt Nam Cộng Hòa với là 861 chiếc được Mỹ viện trợ cho không quân Việt Nam Cộng Hòa, chiếm hơn là 40% tổng số tất cả các loại máy bay mà Mỹ viện trợ cho Việt Nam Cộng Hòa. Đây là một con số cũng rất là lớn quý vị. Và trong cái giai đoạn đó, quân lực Việt Nam Cộng Hòa cũng được đánh giá là một trong những cái đội quân được cái trang bị rất là tốt so với các quân đội khác trên thế giới. Mặc dù trực thăng UH-1 lại linh hoạt hơn bất kỳ cái phương tiện nào, vừa bay trên cao, di chuyển rất là nhanh và có thể là chở rất là nhiều quân, nhưng mà UH-1 cũng lại rất là dễ bị tổn thương, bởi vì vào giai đoạn đó trực thăng chỉ phát triển ở mức độ là khi mà cái lớp giáp bảo vệ nó chưa được phát triển giống như những loại trực thăng đa nhiệm vụ như ngày nay quý vị. Điển hình nhất là trong cái trận ấp Bắc năm 1963, quân giải phóng đã bắn rơi 5 chiếc trực thăng UH-1 chỉ bằng súng trường. Đây là một cái đòn rất là đau cho phía Mỹ và phía Việt Nam Cộng Hòa, bởi vì họ nghĩ rằng là trực thăng UH-1 khi mà tham chiến trong chiến trường ấp Bắc không thể nào bị bắn rơi một cách dễ dàng như vậy được. Và trong quá trình tham chiến tại chiến trường miền Nam Việt Nam, quân lực Việt Nam Cộng Hòa cũng lại quá phụ thuộc vào trực thăng UH-1 để tiếp tế cứu thương, chi viện hỏa lực. Và những cái hình ảnh mà trực thăng UH-1 bị tấn công và bị rớt trên chiến trường, nó cũng đã giảm đi cái tinh thần chiến đấu của lính Mỹ cũng như là không quân Việt Nam Cộng Hòa. Và khi tìm hiểu các cái tư liệu có liên quan đến tướng lĩnh của Việt Nam Cộng Hòa khi mà tử trận trên chiến trường, thì tôi thấy rằng có khoảng 10 sĩ quan cao cấp, họ giữ các cái chức vụ rất là cao cũng như là quân hàm từ cấp tá, cấp tướng, đã bị tử trận trên chiến trường, lại có liên quan đến trực thăng UH-1. Và bây giờ tôi đang đứng trước cái khu lối vào của nơi an nghỉ của các sĩ quan cấp tướng. Nghĩa trang Quân đội Biên Hòa ngày nay đã thay đổi rất nhiều quý vị. Ngày nay bên dưới những ngôi mộ này là những cái rừng cây rất là xanh, và từ xa thì quý vị cũng không thể nào tưởng tượng đây là một cái nghĩa trang. Vào thì Việt Nam Cộng Hòa thì nghĩa trang này không có trồng cây, nhưng thời điểm này quý vị thấy đứng ở ngoài xa lộ Sài Gòn Biên Hòa, quý vị sẽ nhìn vô thấy một cái rừng cây trên một ngọn đồi. Mé bên tay phải nếu mà đi từ Biên Hòa vô Sài Gòn, đó chính là cái nghĩa trang Quân đội Biên Hòa. Và lối vào khu mộ của các sĩ quan cấp tướng ngày nay cũng không biết là cái lối nào là lối đi chính luôn quý vị. Và khu mộ dành cho các sĩ quan cấp tá, cấp tướng, những sĩ quan cao cấp của Việt Nam Cộng Hòa sẽ được bố trí thành một dãy hàng ngang theo cái hướng đi
từ bên đền Tử Sĩ đi thẳng vào nghĩa Dũng Đài quý vị. Nếu đi từ hướng đó thì khu mộ cấp tá cấp tướng sẽ nằm mé bên tay phải. Và bây giờ tôi đang có mặt tại cái khu lối vào của mộ sĩ quan cấp tá cấp tướng quý vị. Và trước cái khu mộ dành cho các cái sĩ quan cấp tướng, tôi thấy rằng là đó là một khoảng đất trống. Ở đây người ta không bố trí các cái ngôi mộ của các cái tử sĩ. Và tôi nghĩ rằng sau khi mà Quân đội Nhân dân Việt Nam họ tiếp quản khu vực này, họ đã trồng cây xanh ở cái khoảng đất trống này. Cho nên ngày nay quý vị thấy ở đây có rất là nhiều cây xanh và gốc rất là to. Tôi nghĩ tuổi đời cây này cũng vài chục năm là trở lên rồi đó quý vị. Và bây giờ tôi đang đứng ngay chỗ cái ngôi mộ đầu tiên quý vị. Quý vị xem cái vòng thành nơi dành cho các cái sĩ quan cấp tướng rồi quý vị. Có một cái lối vào và có một cái vòng thành bao quanh mộ nha quý vị. Bây giờ chúng ta bước vào cái ngôi mộ đầu tiên. Và cũng có nhiều quý vị khán giả ở xa gửi bình luận về. Quý vị cũng chỉ cái nơi an nghỉ của tướng Đỗ Cao Trí. Ông sẽ nằm cái vị trí là ngôi mộ đầu tiên đó quý vị. Ngay chỗ mà có lối đi từ đền Tử Sĩ đi qua ngay chỗ nghĩa Dũng Đài. Và đây chính là theo như những cái thông tin mà quý vị cung cấp á, thì đây chính là nơi an nghỉ của tướng Đỗ Cao Trí đây quý vị. Ngay đây là cái cổng vào đây. Hai bên có một cái trụ đá và có thể là người ta đã trang trí trồng bông bụng hoa ngay chỗ trên những cái trụ này đó quý vị. Và ngày nay thì mộ của tướng Đỗ Cao Trí đã được gia đình lấy đi từ những năm đầu thập niên năm 1980 rồi quý vị. Nơi này đó đã trở thành một cái nơi hoang phế rồi. Nhưng mà cái huyệt mộ thờ vào cái thời điểm mà người ta lấy hài cốt á, người ta đập một cái mảng bê tông lớn vẫn còn giữ nguyên nha quý vị. Từ thập niên năm 1980 đó mà đến bây giờ nó vẫn y nguyên như vậy. Bởi vì nghĩa trang này cũng trải qua một cái thời gian là hoang phế. Và đây là cái vị trí phần bia mộ rồi quý vị. Trên bia mộ cái cây sắt râu ngày xưa nó vẫn còn. Phải khâm phục một điều là thế này quý vị. Sắt ngày xưa rất là bền quý vị. Trong đây có một cái ụ mối cũng rất là to. Và trên đầu ngay chỗ cái bia mộ đó quý vị có một cái đường rãnh nứt rất là lớn. Tôi nghĩ rằng đường rãnh nứt này nó cũng đã hình thành từ rất lâu rồi. Bởi vì cái khu mộ của tướng Đỗ Cao Trí nằm trên một cái vị trí tương đối cao so với những khu còn lại. Có thể là đây giống như là một cái đồi nho nhỏ nằm trong cái nghĩa trang quân đội Biên Hòa quý vị. Và do nước chảy có thể là nó đã tạo ra một cái đường rãnh nứt như thế này. Nhưng mà ngày nay thì khu mộ này cũng đã bỏ hoang bởi vì hài cốt cũng đã được lấy đi rồi. Cho nên là cũng không có quan trọng lắm. Chẳng qua là hôm nay chúng ta thăm lại cái nơi mà người ta dành chôn cho các sĩ quan cấp tướng. Còn đây chính là cái phần huyệt mộ rồi quý vị. Phần huyệt mộ tương đối khá sâu quý vị. Khoảng từ 1m2 cho tới 1m50, xây bằng tường bê tông rất là kiên cố. Quý vị thấy cái sắt họ làm cái nền bên trên đó, trải qua thời gian quý vị nắng mưa ngoài tự nhiên, nhưng mà hầu như nhìn vô cái sắt nó chỉ bào mòn rất là ít quý vị, chứng tỏ sắt ngày xưa rất là bền. Và khi mà cải táng người quá cố, người ta đập một mảng bê tông lớn này để tiết kiệm cái thời gian, chứ mà để đập hết một cái mảng bê tông này nó rất là lâu. Nếu như một người mà rớt xuống cái huyệt mộ này muốn lên thì cũng hơi gian nan nha quý vị, phải nhảy lên và câu mình lên, ai yếu yếu là không thể lên được đâu. Tháng này là tháng Thanh Minh, cho nên là cũng có rất là nhiều người vào trong đây để viếng nghĩa trang, tu sửa mộ phần của người thân quý vị. Bây giờ quý vị muốn vào viếng nghĩa trang thì dễ dàng, để lại thông tin ở ngoài cổng để cho bảo vệ biết rằng là ai vào trong đây viếng nghĩa trang thôi. Còn việc viếng nghĩa trang, thắp hương cũng như là chăm sóc mộ phần của người quá cố thì cũng rất là dễ rồi. Có nhiều cô chú bác, những người từng là cựu lính Việt Nam Cộng Hòa đã từng đến đây để viếng được mộ của tướng Đỗ Cao Trí đó quý vị. Tướng Đỗ Cao Trí, ông sinh năm 1929, tử trận năm 1971, ông quê gốc ở Biên Hòa, Đồng Nai. Ông là một trong những cái tướng lĩnh bộ binh cao cấp của quân lực Việt Nam Cộng Hòa và cấp bậc lúc ông tử trận là trung tướng. Sau cái đám tang và an táng thì ông được truy thăng là đại tướng đó quý vị. Ông từng giữ qua nhiều cái chức vụ quan trọng, nhưng mà thời điểm đầu thì ông gia nhập binh chủng nhảy dù và ông cũng đã leo lên chức vụ là tư lệnh của đơn vị này. Sau đó là ông đảm nhiệm qua các cái chức vụ chỉ huy và tham mưu cao cấp ở cấp quân khu và quân đoàn.
Trong giai đoạn năm 1963, ông từng là tư lệnh quân đoàn 1, rồi là tư lệnh quân đoàn 2 dùng 2 chiến thuật. Ngày 14 tháng 9 năm 1964, tướng Đỗ Cao Trí đã bị Trung tướng Nguyễn Khánh, lúc này là Chủ tịch Hội đồng Quân nhân Cách mạng kiêm là Thủ tướng Chính phủ, đã giải nhiệm chức vụ tư lệnh quân đoàn 2 vì tướng Nguyễn Khánh cho rằng tướng Đỗ Cao Trí có liên quan đến cái cuộc biểu dương lực lượng vào ngày 13 tháng 9 năm 1964 do Trung tướng Dương Văn Đức, tư lệnh quân đoàn 4 cầm đầu. Thiếu tướng Nguyễn Hữu Có được thay thế vào chức vụ là tư lệnh quân đoàn 2. Cùng lúc đó, người anh của tướng Đỗ Cao Trí là nha sĩ Đỗ Cao Minh và em rể là thiếu tướng Dương Ngọc Lắm cũng đã bị bắt vì có tham gia vào cuộc biểu dương lực lượng. Qua thượng tuần tháng 8 năm 1965, tướng Đỗ Cao Trí buộc phải giải ngũ do cái quyết định của Ủy ban lãnh đạo quốc gia vào thời kỳ này của Trung tướng Nguyễn Khánh. Ngày 15 tháng 5 năm 1967, tướng Đỗ Cao Trí được cử làm đại diện của Việt Nam Cộng Hòa, đi làm đại sứ quán tại Hàn Quốc. Đến tháng 7 năm 1968, lúc này Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu đã triệu hồi tướng Đỗ Cao Trí trở về nước khi mà ông đang làm đại sứ của Việt Nam Cộng Hòa tại Hàn Quốc đó quý vị. Ông quay trở về và phục vụ cho quân lực Việt Nam Cộng Hòa, đồng thời đã phục hồi nguyên cấp bậc trung tướng của ông. Ông đã được bổ nhiệm thay thế cho Trung tướng Lê Nguyên Khang, đang giữ chức vụ tư lệnh quân đoàn 3, kiêm là tư lệnh biệt khu thủ đô. Ngày 23 tháng 2 năm 1971, tướng Đỗ Cao Trí bị tử nạn phi cơ trực thăng tại khu vực Trảng Lớn, phía bắc của Tây Ninh, trong khi mà ông đang bay thị sát chiến trường trong cuộc hành quân toàn thắng 1/71. Chiếc trực thăng UH-1 phát nổ và bốc cháy sau khi cất cánh từ trung tâm hành quân của quân đoàn 3 tại Tây Ninh được khoảng 10 phút. Tướng Trí tử nạn tại chỗ, lúc này ông hưởng dương là 42 tuổi. Tử nạn cùng với ông còn có phóng viên chiến trường người Pháp là Francois Stanley, viết cho tờ New York Times, cũng cùng với ông khi mà bay thị sát chiến trường ở Campuchia. Về sau có một cái tin đồn cho rằng tướng Trí đã bị mưu sát do có sự tranh giành quyền lực của các tướng lĩnh trong quân lực Việt Nam Cộng Hòa, bởi chiếc trực thăng phát nổ quá đột ngột và không rõ nguyên nhân. Sau khi ông tử trận, chính phủ và quân đội Việt Nam Cộng Hòa đã truy thăng ông cấp bậc là đại tướng. Trong lễ tang của ông thì linh cữu ông được đặt trên một chiếc thiết sao bằng M113 và đưa đến nơi an nghỉ tại nghĩa trang quân đội Biên Hòa, tức là cái vị trí này luôn đây quý vị. Và ông cũng là vị tướng đầu tiên an nghỉ cùng với hàng chục ngàn tử sĩ trong nghĩa trang quân đội Biên Hòa, theo đúng cái nguyện vọng lúc sinh tiền của ông. Và theo các cái cô chú bác mà những người từng đi viếng mộ của tướng Đỗ Cao Trí trong nghĩa trang quân đội Biên Hòa trước năm 1975, các bác nói lại rằng trên mộ của ông có khắc 2 câu thơ, đó là sống giữa ba quân và thác giữa ba quân. Đến giai đoạn năm 1983, hài cốt của tướng Đỗ Cao Trí đã được gia đình và thân nhân cải táng đưa đi nơi khác. Rồi bây giờ chúng ta sẽ qua thăm lại 2 cái ngôi mộ của sĩ quan cấp tướng còn lại trong nghĩa trang quân đội Biên Hòa quý vị. Vào cái giải mộ này, quý vị thấy quy mô lớn, đây là cái giải mộ dành cho sĩ quan cao cấp của Việt Nam Cộng Hòa. Ngày nay cũng có nhiều ngôi mộ đã được lấy đi rồi và chỉ còn lại 2 cái ngôi mộ của sĩ quan cấp tướng còn nằm lại ở đây thôi quý vị. Và đây chính là mộ của chuẩn tướng Nguyễn Văn Phước quý vị. Tháng này là tiết Thanh Minh cho nên là có nhiều người vào đây để viếng nghĩa trang cũng như là viếng thân nhân của mình. Và quý vị thấy ngôi mộ của chuẩn tướng Nguyễn Văn Phước cũng có người đến đây viếng, thắp hương cũng như là đặt hoa trên ngôi mộ này quý vị. Chuẩn tướng Nguyễn Văn Phước, ông sinh năm 1926 tại thành phố Mỹ Tho ngày nay đó quý vị. Năm 1951 thì ông tốt nghiệp khóa 3 Trần Hưng Đạo, trường Võ Bị Đà Lạt. Năm 1953, năm 1954 ông là trung úy, tiểu đoàn phó, tiểu đoàn 13. Năm 1954, năm 1955 ông là đại úy, tiểu đoàn trưởng, tiểu đoàn 9 Sơn Cước. Năm 1961 trưởng phòng 2 Bộ Tổng tham mưu, kiêm chỉ huy trưởng là Trung tâm Quân báo. Từ năm 1962 đến năm 1963 ông là đại tá, trưởng phòng 2 Bộ Tổng tham mưu. Năm 1963 ông là cục trưởng Cục An ninh Quân đội. Năm 1965 ông giữ chức là tư lệnh sư đoàn 21 bộ binh ở Bạc Liêu. Năm 1966 thì ông giữ chức là tư lệnh biệt khu 24 ở Kon Tum. Năm 1968 ông giữ chức vụ là phụ tá đặc biệt của tư lệnh quân khu 4 đặc trách Phụng Hoàng. Thời kỳ này là quân khu 4 do ông Nguyễn Viết Thanh làm tư lệnh đó quý vị.
Như vậy ông chính là một trong những người đặt trách cái chương trình Phụng Hoàng ở quân khu 4 đó quý vị. Đến ngày 18 tháng 5 năm 1971, vào lúc khoảng 4 giờ chiều, đại tá Nguyễn Văn Phước đã bị tử nạn trên trực thăng UH-1 trong một chuyến bay thị sát trên sông Hậu thuộc Phong Vinh ngày nay, tức là Cần Thơ đó quý vị. Tư liệu về cố chuẩn tướng Nguyễn Văn Phước tử trận thì không có ghi là ông tử trận lý do là trực thăng bị trục trặc kỹ thuật hay là bị quân giải phóng bắn rơi. Và sau khi mà ông tử trận, ông được truy thăng là chuẩn tướng. Linh cữu của ông được đưa từ Cần Thơ về phòng khách danh dự tại phi trường Tân Sơn Nhất, sau đó là an táng trong nghĩa trang quân đội Biên Hòa. Đến giai đoạn thập niên năm 1980 quý vị, lúc này thì thân nhân của gia đình của cố chuẩn tướng Nguyễn Văn Phước đã định cư ở nước ngoài và cũng có ý định là cải táng hài cốt của ông. Nhưng mà theo những cái tư liệu mà gia đình kể lại sau này là ông đã báo mộng và ông muốn nằm lại trong nghĩa trang này. Thế là gia đình đã để lại. Và như quý vị thấy, ngôi mộ của cố chuẩn tướng Nguyễn Văn Phước đã được gia đình tu bổ trở lại và được dán đá granite rất là sạch sẽ quý vị. Và kế bên mộ ông chính là mộ của tướng Nguyễn Huy Ánh. Rồi bây giờ chúng ta sẽ qua bên mộ của tướng Nguyễn Huy Ánh nha quý vị. Và ngôi mộ thứ hai còn nằm lại trong nghĩa trang quân đội Biên Hòa, đó chính là tướng Nguyễn Huy Ánh quý vị. Ông quê ở Bến Tre, ông sinh năm 1934, tử trận năm 1972 quý vị. Ông là một tướng lĩnh không quân của quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Và tướng Ánh là một trong số ít các cái sĩ quan không quân được đào tạo trực tiếp từ trường võ bị không quân của Pháp quý vị. Trong thời gian tại ngũ, ông không phải biệt phái qua các cái lĩnh vực quân sự nào khác mà ông phục vụ đúng với chuyên môn của mình. Đầu tháng 3 năm 1970, ông thăng cấp đại tá và được bổ nhiệm là chức vụ tư lệnh đầu tiên của sư đoàn 4 không quân tại căn cứ Trà Nóc ở Cần Thơ đó quý vị. Vào ngày 1 tháng 11 năm 1971, ông được thăng cấp là chuẩn tướng tại nhiệm quý vị. Đây là một trong những cái tướng không quân và ông phục vụ ở quân khu 4, tức là cái vùng Cần Thơ quý vị. Chiều ngày 27 tháng 4 năm 1972, ông đã bị tử nạn trên trực thăng tại khu vực căn cứ Bình Thủy đó quý vị. Khi lúc đó là ông đích thân lái một chiếc trực thăng UH-1 của các cái đơn vị thuộc cấp ở bên dưới. Ông là người trực tiếp cầm lái chiếc trực thăng UH-1 này luôn quý vị. Trong cái quá trình mà ông câu đưa một cái chiếc quan sát cơ bị lâm nạn vì lý do kỹ thuật cách cái căn cứ Trà Nóc khoảng 5 cây số về hướng Tây Nam. Và khi mà ông đã câu được chiếc trực thăng này quay trở về, trên đường về lúc này khi cách phi trường Trà Nóc khoảng 3 cây số và ông đã đưa trực thăng vào phi đạo. Và khi đưa trực thăng vào đường phi đạo và chuẩn bị tiếp cận phi trường để hạ cánh, chiếc quan sát cơ được câu ở bên dưới đã bị ảnh hưởng của gió, đã làm rung lắc mạnh. Và lúc này cái dây cáp câu nó bị đứt. Và cái sợi dây cáp này có một cái độ đàn hồi, cho nên nó búng ngược lên, nó cuốn vào cánh quạt của đuôi trực thăng, làm gãy trục cánh quạt. Lúc này trực thăng đã bị rơi, làm tướng Ánh cùng với phi hành đoàn đều tử nạn quý vị. Khi ông tử nạn thì ông đã hưởng dương là 38 tuổi. Ông được truy thăng cấp hàm là thiếu tướng. Tang lễ của ông được tổ chức theo nghi lễ quân cách dành cho một cái tướng lĩnh và được an táng tại nghĩa trang quân đội Biên Hòa. Và hiện nay phần mộ của ông vẫn còn nằm lại ở đây cho đến ngày nay. Và quý vị hãy để ý, mộ của tướng Nguyễn Huy Ánh vẫn giữ nguyên cái kiến trúc khi mới xây từ ban đầu luôn đó quý vị. Có nghĩa là khi mà ông được an táng ở đây và các cái đội mà xây dựng nghĩa trang đó, họ đã thiết kế ngôi mộ dành cho sĩ quan cấp tướng như thế nào thì bây giờ nó vẫn giữ nguyên cái kiến trúc như thế này. Như vậy tiết thanh minh này tôi đã có dịp quay trở lại thăm viếng cái nghĩa trang quân đội Biên Hòa, này được cải danh là nghĩa trang nhân dân bình an. Nếu như mà quý vị có người thân nhân ở trong đây, vào các cái dịp lễ Tết, quý vị cũng có thể đến đây để viếng cái nghĩa trang quý vị, chẳng hạn như các cái ngày rằm, ngày thanh minh và những cái ngày cuối năm. Ngày nay thì nghĩa trang đã chuyển sang dân sự rồi, quý vị ra vào cũng dễ và trong đây cũng có người chăm sóc hàng ngày quý vị. Cắt tỉa hoa cảnh ở khu vực nghĩa Dũng Đài như lúc nãy mà chúng ta đã thấy đó quý vị. Rồi xung quanh đây thì cũng được quét dọn đó quý vị, để giảm bớt cái lá cây ở bên trong. Đến đây xin phép được tạm dừng video này. Xin hẹn gặp lại tất cả quý vị ở một cái câu chuyện tiếp theo.